thịt bò tươi thơm phun phước luôn, rất là ngon. Thì bầm ra cái mash burger bữa này, double cheeseburger, mash burger. Yeah, còn tí với muối rồi chứ, tí thôi, tiêu nữa cũng tí thôi, để đó. Burger cheese slice, slice onion, mayonnaise, original mayonnaise, just classic mayonnaise, then mustard, yellow mustard, and ketchup, tomato sauce, ketchup, sriracha, a little bit sriracha, mayonnaise, rồi tới mù tạ, rồi tới sốt cà, sốt ớt tí. Bây giờ cho một tí nước sauce, nước pickle cucumber, olive cũng được. Không có, đang có này, xài này. Yeah, cho nước sauce này vô ha. Mình cũng cắt, cắt hoặc bầm chớp, nhỏ. Kéo dao gì đó cũng được. Làm cho nó into very small pieces. Chụp vô sốt này, trộn vô luôn. Rồi mình cho lên cái burger, cái bánh mì. Yeah, chụp lại ta. Và rồi không thể thiếu cái burger ha, cái bánh mì á. Yeah. Sốt luôn. Qua một bên. Còn nhiều đâu, tại vì mình đã cho lên cái bánh này, đây cho rồi. Double cheese burger thì mình cho thêm một cái nữa lên. Double cheese burger. Yeah. Xuất sắc. Juicy, xuất sắc. Sắc.
dê dặm thơm ngon luôn. Cheeseburger, mash burger, cheese and onion. Thơm ngon béo. So dirty.